Donc j'ai une traduction vietnamienne. D'abord, je veux remercier chaleureusement le président du congrès, Dr. Som. Tôi xin cảm ơn sự tiếp đón nồng nhiệt của hội nghị của giáo sư Sơn. Ainsi que le secrétaire et mon ami Hai. Và ông thư ký hội nghị Dr. Phong. Je suis venu au Vietnam pour la première fois il y a 20 ans. Tôi đến Việt Nam lần đầu tiên là cách đây 20 năm. Je suis revenu plusieurs fois et je suis très impressionné de voir l'évolution de votre magnifique pays qui grandit, qui devient extrêmement moderne. Et la dernière fois, c'était il y a 10 ans avec tant de changements. Ông có ấn tượng rất lớn về sự phát triển rất nhanh của đất nước Việt Nam. Alors, on va parler des tumeurs de la parotide. Les questions que se posent tous les chirurgiens devant une tumeur de la parotide sont de savoir quelle est la tumeur avant de l'opérer, quelle est son extension, qu'est-ce que je dois faire, et puis quelle information je dois donner au patient. Các vấn đề hiểu biết về tuyến nước bọt là cái hiểu biết thứ nhất là về cái bản chất khối u, sự xâm lấn khối u, các bước xử trí chiến lược xử trí phẫu thuật và các cái thông tin mà quan trọng nhất. Cái nào là thông tin quan trọng nhất? Alors on va prendre 4 chapitres dans la conférence. Premier chapitre, diagnostic, comment poser le diagnostic cliniquement. Deuxième chapitre, on parlera de radiologie, puis de la cytologie, puis enfin de chirurgie. Có phần này có 4 chương. Chương thứ nhất là về chẩn đoán, phương hai là về hình ảnh X-quang, phần thứ ba là chọc tế bào, phần tư là phẫu thuật. Alors bien sûr la clinique c'est fondamental, ça reste quelque chose qui apporte beaucoup d'informations, c'est pas suffisant mais ça peut tout de même nous apporter les premières informations. Lâm sàng là rất quan trọng và cái đầu tiên để ta biết về bệnh nhân. L'histoire du patient, son âge, la durée d'évolution de la tumeur, la localisation. Est-ce que c'est douloureux? Y a-t-il une paralysie? Tout ça sont des premières informations qui vont naturellement nous inquiéter. Đấy là những thông tin đầu tiên mà ta tiếp xúc người bệnh trong khi khám lâm sàng, đó là cái tiền sử bệnh tật, tuổi, giới, sự tiến triển của khối u, vị trí trong vị trí khối u, sờ nắn có thể là cứng hoặc là cố định, bệnh nhân có đau hay không, có liệt mặt hay không. Mais ça peut être difficile, la clinique n'est pas suffisante, ça peut être difficile. Dans certains cas, la tumeur est en bordure, elle est très en avant ou très en bas. Et ce n'est pas toujours évident de comprendre que c'est la parotide, comme ici, ce monsieur qui a une tumeur opérée par des plasticiens en pensant que c'était des kystes, alors qu'en réalité, c'était une vraie tumeur de la parotide. Về lâm sàng đôi khi là cũng rất là khó khăn để chẩn đoán. Đối với ví dụ khối u nó nằm ở kế cận với cả tuyến nước bọt chứ không phải nằm ngay trong tuyến nước bọt, hoặc là những khối u mà nằm dọc theo cái ống stenum. Ví dụ ca lâm sàng tương tự như vậy thì rất là khó để chẩn đoán là u tuyến nước bọt. Alors même chose ici, tumeur, il faut y penser, ça peut être difficile. La palpation parotidienne est normale, mais en ouvrant la bouche, on voit cette tumeur du lobe profond. Trong trường hợp này khối u phát triển ở phía đường giữa, đem ra là ta sờ bên ngoài sẽ không thấy gì cả, nhưng khi mà xem trong họng thấy u phát triển ở bên trong. Alors heureusement, la plupart du temps, quand même, c'est classique. Et lorsque c'est classique, pas de problème, on voit une tumeur et on va pouvoir faire les examens radiologiques. Đối với các khối u về kinh điển phát triển như này thì rất dễ dàng để khám. Ici aussi, c'est évident. Hein. On a une dame qui a une tumeur depuis 30 ans. On imagine bien que c'est un adénome pléiomorphe. Là, c'est un jeune homme de 15 ans. On imagine bien que c'est un lymphangiome kystique. Dans certains cas, c'est évident. Đây là những ca về tiền sử lâm sàng rất rõ ràng, nhưng người đàn bà kia là bị bệnh từ 15 năm và hình ảnh khối u nó rất là rõ ràng. Mais le plus important, c'est de retenir ça. Si on se fie que à la clinique, dans 2 tiers des cas, les cancers ressemblent à une tumeur bénigne. Et dans 1 tiers des cas, le diagnostic de cancer est visible cliniquement. Ce qui veut dire que 2 tiers des cancers ne sont pas prévus à l'examen clinique. Trong trường hợp này thì so khoảng 2/3 số trường hợp khối u ác tính nhưng thể hiện dưới dạng lành tính, tức là rất là khó. Ví dụ các khối u về adenocarcinoma vân đã thì dịch bên kia rồi. Chỉ có 1/3 số trường hợp thì là có dấu hiệu của ác tính, ví dụ như là đau, liệt mặt hoặc là tổn thương da. Et c'est ce qui justifie la radiologie. Alors la radiologie, quels examens? Quoi demander? L'échographie. L'échographie, c'est bien, c'est pas cher, c'est rapide, ça apporte pas mal d'informations, mais c'est pas suffisant, en particulier sur le lobe profond. Về chẩn đoán hình ảnh thì trước hết là về siêu âm thì giá nó không đắt, là giá rẻ thôi và thực hiện dễ dàng, bệnh nhân không phải đợi và nhưng mà nó có những thông tin rất là quan trọng, nhưng mà đôi khi nó không đầy đủ, những cái thùy sâu rất là khó và không có cái hình ảnh thiết độ bản đồ của phẫu thuật. Le scanner, c'est mieux. C'est mieux, c'est assez facile de l'avoir. J'ai vu qu'il y avait dans le monde entier, ici, j'ai vu qu'à Hanoï, il y a beaucoup de scanners. Facile, c'est informatif et ça apporte une bonne information pour le chirurgien. Mais
c'est bien, mais c'est moins précis que l'IRM. Chụp cắt lớp thì rất là tốt và nó thực hiện cũng đơn giản và có thông tin về tuyến nước bọt, có cả những cái bản đồ cho phẫu thuật nhưng mà nó không thể tốt bằng chụp cộng hưởng từ. Clairement, l'examen de choix, si on n'a pas de limite, c'est l'IRM. Excellente information cartographique, très forte valeur prédictive de cancer avec une sensibilité, spécificité très haute. L'IRM permet d'avoir une bonne valeur prédictive même du type histologique. C'est-à-dire que l'IRM peut facilement différencier une tumeur mixte d'un Warthin ou d'autres tumeurs bénignes. Chụp cộng hưởng từ là một cái chẩn đoán mà phải là tuyệt vời để có giá trị rất lớn trong chẩn đoán xác định khối u là ung thư. Cái thứ hai nó cũng giá trị về xác định đây là mô bệnh học, tức là có thể dự đoán đây là u lành tính hay u ác tính. Alors l'IRM est aussi intéressante pour le lobe profond. Lorsqu'on a une tumeur qui se développe dans le lobe profond, on voit très bien ses rapports avec l'espace parapharyngé. L'IRM ici nous permet, avec ces différentes séquences, de bien l'identifier. Đây là một khối u phát triển ở thùy sâu và ta nhìn thấy trên hình ảnh là khu phát triển ở thùy sâu của tuyến nước bọt. Le point négatif de l'IRM, c'est son coût. Ça coûte cher. Ça coûte cher, où que ce soit dans le monde, et ça peut être la limite au système, le coût, et le fait qu'il y en ait dans certains pays pas assez. Đối với cộng hưởng từ thì có cái nhược điểm là giá nó rất là đắt. Cái thứ hai là nhiều quốc gia thì không có sẵn cái này hoặc là không phát triển được, chưa có đủ nhiều cái cộng hưởng từ để làm. Alors ici, la tumeur la plus fréquente, l'adénome pléiomorphe, qui est caractéristique en IRM, avec ici T1, T1 Gado et T2. La tumeur est en hyposignal T1, T1 Gado, hypersignal T2. C'est caractéristique de l'adénome pléiomorphe. Một cái khối u thường gặp nhất trong tuyến nước bọt là adenopleomorph. Trên cúp chụp cộng hưởng từ T1 và T1 tiêm thuốc Gado cản quang thì không có tăng tín hiệu, nhưng đối với cúp T2 thì ta thấy tăng tín hiệu. L'autre tumeur classique, kyste salivaire, ISP caractéristique, pas de signal ici, un hypersignal en T2, truc arrondi, c'est typique, diagnostic de bénignité et diagnostic de type histologique précis. Tương tự như vậy đối với cả cái kyst dạng tuyến nước của nang tuyến nước bọt thì đối với T1 và T1 Gado thì sẽ không có tín hiệu. Và đối với cả T2 thì tăng tín hiệu, đây thể hiện rất rõ ràng là cái xác định là mô khối u lành tính dựa vào cộng hưởng từ. Encore ici, le Warthin, tumeur bénigne, très forte valeur diagnostique de l'IRM qui elle-même toute seule peut porter le diagnostic, avec l'aspect ici en hyposignal T1, hyposignal T2, avec un aspect kystique interne caractéristique, c'est un Warthin, on ne peut pas se tromper. Si ça arrive en plus chez un homme, fumeur, 50 ans, on est sûr du diagnostic. Tương tự như vậy là khối u Warthin, đây cũng có thể coi là khối u lành tính, và trên cúp T1 và T1 tiêm thuốc cản quang Gado thì không có tăng tín hiệu, nhưng đối với cả T2 thì có tăng tín hiệu, và đây rất đặc trưng trong để ta xác định đây là một khối u mà lành tính dựa vào cộng hưởng từ. Le cancer, adénocarcinome, ici cette volumineuse tumeur, l'aspect très irrégulier, hétérogène, la limite ici qui est mauvaise avec une membrane qui est rompue, une zone d'infiltration dans la glande. L'IRM permet de confirmer l'aspect cancéreux. Cộng hưởng từ đủ để xác định đây là khối u ác tính. Nếu như khối u này nó xâm lấn và cái bờ của nó thì nó không được liên tục, tức là nó có sự xâm lấn và nó không đồng nhất. Đấy là đặc điểm của cái khối u ác tính. Alors l'autre examen qui existe après la radiologie, où on a compris que c'est l'IRM l'examen le plus puissant. L'autre examen qu'on peut proposer, on verra ensuite ce qu'on choisit, c'est la cytologie. Cái chẩn đoán tiếp theo là cái chương thứ ba, đó là chọc tế bào. La cytologie, ça se fait à l'aiguille fine, très fine, chọc bằng kim rất 27 nhỏ. gauge. Kim rất là mảnh, kim cỡ 27G. C'est très simple, Rất đơn giản, pas d'anesthésie locale. không cần gây tê tại chỗ, Ça se fait en consultation, có thể làm ngay tại phòng khám. à la palpation avec les mains, pas Ouais. besoin d'échographie. Ta có thể dưới tay ta sờ nắn, ta xác định u và ta chọc dưới sờ nắn, không nhất thiết phải dùng echography. On pique 3 fois Chọc ba phát chọc. et chaque piqûre va permettre 4 Mỗi một lần étalements. chọc ta làm giải trên 4 slam, tất cả là có 12 slam. Ce qui nous fait 10-12 lames pour poser un diagnostic. Alors, c'est très bien parce que ça permet de répondre à la question cancer ou pas, ça c'est très puissant. Par contre, c'est bien sûr intéressant sur la question quel type de tumeur bénigne. C'est pas cher, c'est rapide, là c'est les côtés positifs. Đây là một pháp chẩn đoán rất tuyệt vời để xác định ung thư, và cái hai là có thể xác định tiên lượng khối u lành tính, ác tính về tuyếp mô bệnh học, và cái thứ ba là giá cả nó rất là rẻ và làm rất là đơn giản. Par contre, on a 10% de résultats non contributifs par manque de cellules. Nhưng trong đó khoảng 10% là ta không xác định được, tức là có lỗi của kỹ thuật hoặc là không xác định được.
Et bien sûr, on n'a aucune information morphologique ni cartographique. Đối với cả cái phương pháp chẩn đoán này thì không xác định được cái bản đồ phẫu thuật và cũng không có hình thể của khối u. Donc, au final, aujourd'hui, après 20 ans de travail sur ces parotides, ce qu'on peut dire, c'est que si on a une IRM, on recommande, si on a le choix, de faire un bon examen clinique et une IRM. Ça suffit, si on a une IRM. Et pas de cytoponction. Tức là tóm lại thì cái tối ưu nhất là lâm sàng cộng với cả cộng hưởng từ đủ để chẩn đoán và không cần phải chọc tế bào. Đây là phương pháp chẩn đoán tối ưu nhất, chỉ cần lâm sàng cộng với cộng hưởng từ. Si on n'a pas d'IRM, alors on fera l'examen clinique, le scanner et la cytoponction. Nếu không có cộng hưởng từ thì ta có thể thay bằng chụp cắt lớp và kết hợp thêm cả chọc tế bào. Lâm sàng luôn luôn là có. Et puis si on n'a pas de scanner, pas d'IRM, alors on fera une échographie, un bon examen clinique et une cytoponction. Kém hơn một chút nữa thì là lâm sàng cộng với cả siêu âm và cộng với cả chọc tế bào. Mais en un mot, la stratégie qui a été longtemps développée en France, qui consistait à dire faites la cytoponction et l'IRM, les deux, aujourd'hui, on ne le dit plus. Aujourd'hui, on dit non. Que si l'IRM est bonne, on fait que l'IRM. Vâng, trước đây thì ở Pháp ấy, thì chọc tế bào cộng với cộng hưởng từ là nhất, nhưng bây giờ của nó bỏ chọc tế bào rồi, chỉ cần cộng hưởng từ cộng lâm sàng là đủ để chẩn đoán. Alors, une fois qu'on a posé le diagnostic, on va se porter sur l'acte chirurgical dans la stratégie. Et là, on choisit deux techniques, soit une technique classique, soit une technique minimale invasive. Chương thứ tư là về phẫu thuật thì các kỹ thuật phẫu thuật có hai kỹ thuật phẫu thuật, một là kỹ thuật phẫu thuật kinh điển, cái hai là kỹ thuật phẫu thuật là xâm lấn tối thiểu. Je vais juste insister sur les techniques minimales invasives parce que la technique classique est connue, en expliquant les différents points techniques. Cái kỹ thuật phẫu thuật kinh điển thì mọi người đều biết rồi, nên không trình bày đây, người ta sẽ trình bày cái kỹ thuật phẫu thuật xâm lấn tối thiểu. Il y a trois complications qu'on veut éviter. Có ba cái cần phải tránh trong cái phẫu thuật này. On veut éviter la cicatrice, on veut éviter la dépression rétromandibulaire après la chirurgie, on veut éviter le syndrome de Frey. Ba cái cần phải tránh đó là cái sẹo xấu, cái thứ hai là cái tạo thành hố lõm ở phía sau góc hàm, và cái thứ ba là hội chứng Frey. Et ça c'est justifié par le fait que la plupart de nos patientes sont des femmes plutôt jeunes et que finalement les tumeurs bénignes sont les plus fréquentes. Donc une femme jeune avec une tumeur bénigne, on veut cacher et éviter les complications qu'on a vues. Tại sao lại phải tránh những ba cái trên? Bởi vì là bệnh nhân thường là trẻ, thường là phụ nữ, và u là lành tính. Alors techniquement, on va utiliser systématiquement le monitoring nerveux. Je crois qu'il y a une conférence après moi sur le monitoring. Systématiquement, le NIM4. Tức là cái để tránh vào cái G7, ta có thể dùng cái máy theo dõi thần kinh, mọi người đều biết là cái NIM thế hệ thứ tư, NIM4. Et les techniques d'électrochirurgie comme le ligature ou l'équivalent nous ont apporté beaucoup de confort et de rapidité. Và một cái dụng cụ rất là tốt trong phẫu thuật là cái ligature. Alors, dans les techniques minimales invasives, les petits points, la cicatrice devant, on va systématiquement la cacher derrière le tragus, pas devant, derrière, pour la rendre invisible. Điểm đầu tiên của cái phẫu thuật tối thiểu tránh sẹo là cái phía ta làm đường rạch không phải đi trước cái bình tai mà đi phía sau cái bình tai. Ici, la cicatrice classique de Redon, normalement, devrait descendre comme ça. Là, on ne va pas faire cette cicatrice et on va aller loin derrière, dans les cheveux. J'ai bien dit, pas devant les cheveux, dans les cheveux, pour cacher. Cái điểm phẫu thuật điểm thứ hai để tránh sẹo là đối với kinh điển thì ta đi đường đằng trước và có cái sẹo phía đằng trước, nhưng đường này ta đi trong chân tóc, ta đi phía đằng sau. Le dernier point important, c'est que si on ne fait pas ça, si on ne fait pas la contre-incision devant dans les cheveux, dedans, alors on ne pourra pas voir la tumeur. Si on fait cette contre-incision, on va pouvoir tout soulever. La contre-incision étant parallèle à cette ligne-là. Tương tự như vậy thì cái điểm thứ ba để mà tránh sẹo, giấu sẹo là ta cũng đi phía trên chân tóc, ta đi lui lên trên và rạch về tránh sẹo, tránh nhìn thấy sẹo. Et avec cette contre-incision, ici, on arrive à avoir notre grand décollement permettant d'aller chercher la tumeur, y compris dans les tumeurs très antérieures, du prolongement marsétérin. On peut y aller grâce à cette incision dans les cheveux. Cái đường rạch này thì nằm phía trong chân tóc và bộc lộ khá là rộng rãi, mặc dù trong trường hợp khu u nằm ở phía rất là phía trước. Ça va nous permettre d'exposer et ensuite de réaliser le deuxième lambeau, qui est un lambeau de SMAS. Le lambeau de SMAS, il a pour but d'éviter le syndrome de Frey, d'éviter la dépression rétromandibulaire.
Cái lambo đầu tiên là da, lambo thứ hai để ta lật lên đó là chính là smart. Cái smart này có hai tác dụng, thứ nhất để chống cái hội chứng fray, cái thứ hai để làm tránh che cái hố lõm mà sau khi ta lấy tuyến nước bọt mang thai đi. Techniquement, quand on fait le lambeau de SMAS, attention à ce petit nerf qui est le nerf grand auriculaire, qui est un nerf sensitif. C'est mieux de le garder. Donc on essaye de faire le lambeau en avant du nerf. Et quand on fait le lambeau, c'est une forme de L perpendiculaire, la ligne se faisant au niveau du conduit auditif externe. Tức là cái lambo này thì hình chữ L nó nằm ở cái cạnh chữ L, cái nằm ở dọc theo cái ống tai ngoài và nó nằm phải trước cái dây thần kinh tay lớn để tránh không vào dây thần kinh tay lớn. Voilà, on voit très bien ici. Le lambeau est donc soulevé, la tumeur apparaît. Ta lật cái lambo lên thì thú u nằm ngay phía dưới, phía trước kia. Et ensuite, la technique de parotidectomie est classique. Comme toute parotidectomie, on va disséquer toutes les branches du nerf facial sous contrôle monitoring. Sau đó thì ta làm giống như đối với cả phẫu thuật tuyến nước bọt dạng kinh điển. Cette technique ne rallonge, avec un peu d'habitude, n'est pas plus longue. Une parotide de cette technique, ça va durer 1 heure un quart sur une femme de ce type-là. Kỹ thuật này không lâu hơn kỹ thuật kia mà ông làm chỉ mất khoảng 1 tiếng đến 1 tiếng 15 phút. Ici, on est au 10e jour. Bệnh nhân này sau mổ 10 ngày. Ici, on est au 2e mois. Les cicatrices sont invisibles chez ces femmes. Là, ici, on était dans les cheveux, l'arrière dans les cheveux. Ici, on est passé derrière. On voit simplement la petite trace ici qui va disparaître en quelques semaines. Đây là một bệnh nhân sau 2 tháng mổ và ta không nhìn thấy cái sẹo, nhất là cái chỗ bình tai cũng không thấy. Sẹo giấu sau chân tóc. Donc, ici, je répète. Kết luận. Pour ce qui est du diagnostic, on recommande un examen clinique et une IRM, pas de cytoponction en systématique. Tức là với chẩn đoán quan trọng nhất, cơ bản chỉ cần lâm sàng cộng cộng hưởng từ, không nhất thiết phải chọc tế bào. Pour ce qui est de la technique chirurgicale, on recommande chez tous les patients pour lesquels on a une tumeur bénigne de faire cette technique minimale invasive, tumeur bénigne, parce que si c'est un cancer, on doit faire un évidement. Or, l'évidement n'est pas possible par ici. Donc, cette technique est réservée chez tous les patients à tumeur bénigne, sauf les fumeurs, car les fumeurs vont avoir des troubles de cicatrisation. Donc, les tumeurs bénignes sur l'IRM, non fumeurs, on fait tout le temps cette technique. Trường hợp này, kỹ thuật xâm lấn tối thiểu này chỉ giúp áp dụng đối với cả u tuyến mang tai lành tính. Bởi vì nếu nó u ác tính thì cái gì nhỉ đối với u ác tính thì ta phải đi như ông nói thì là đi thấp hơn phía dưới rồi không để ý nghe. Ok. Je vais parler du deuxième topo concernant les complications que l'on rencontre les complications que l'on rencontre dans cette chirurgie avec les fistules salivaires et le syndrome de Frey. Bài thứ hai là bài dò tuyến nước bọt và hội chứng Frey. Ces complications, elles sont post-opératoires, elles sont plus ou moins précoces. La fistule est une complication précoce au niveau de la chirurgie parotidienne. Đây là một cái biến chứng của sau mổ tuyến nước bọt và cái dò tuyến nước bọt này, cái đường dò này thường xuyên cái dò dịch này thường xuyên rất là sớm sau mổ. La fistule salivaire après une chirurgie parotidienne apparaît entre 3 et 8 jours. Rồi thời gian ủ bệnh hay thời gian mà có sau mổ là thường 3-8 ngày đầu sau mổ. Ça va être une tuméfaction rénitante qui va poser le diagnostic différentiel de l'hématome. Ta thấy một khối phình ngay sau mổ, khối phình ở dưới da và cái đó cần phải chuẩn đoán phân biệt với cả tụ máu sau mổ. La différence c'est que l'hématome il va apparaître en général au bout d'1 ou 2 jours, alors que l'épanchement de la fistule il va apparaître en général au bout de 4-5 jours. C'est pas le même cas. Đối cả cái hematome thì chỉ cần vài ba ngày nó tự hết 3-4 ngày và không có vấn đề gì cả. Et puis lors de la fistule, on va souvent vous dire que ça se met à gonfler de plus en plus à chaque repas. Còn đối với cả cái giò tuyến nước bọt thì nó cứ phình lên mỗi khi ta ăn liên quan bữa ăn. Alors, si on a un doute, on met une aiguille dedans, et si c'est une fistule, il y a de la salive qui sort. Si c'est un hématome, souvent ça sort pas parce que le sang est coagulé. Quoi. Đối cả cái hematome, ví dụ ta chọc giò thì có thể hết băng ép thì sẽ không xuất hiện lại nữa, nhưng mà đối với cả cái giò tuyến nước bọt thì ta chọc hút hết rồi nó lại xuất hiện. Alors sur les fistules, qu'est-ce qu'il était classiquement conseillé? C'était de faire des pansements compressifs. À l'époque, on faisait ça, et puis on attendait une semaine, parfois 6 semaines, et je suis d'accord que ça finit toujours par s'arrêter.
Đối với cả giò tuyến nước bọt thì có thể dùng phương pháp băng ép, thường là từ 1 tuần đến 6 tuần thì có thể nó sẽ hết, không có vấn đề gì. Alors, la physiopathologie, c'est en fait une fuite salivaire, c'est-à-dire que lorsqu'on a enlevé la glande salivaire, soit on a fait une plaie sur le sténon, ce qui explique que la salive ne peut plus sortir, et on a un épanchement salivaire dans la glande, soit on n'a pas abîmé le sténon, mais même le fait d'avoir coupé la glande pour enlever un pôle inférieur peut suffire pour créer une fuite dans le champ opératoire. Donc c'est presque un épanchement à minima est presque systématique. On va discuter ensuite des gros épanchements. Ví dụ trường hợp này có về cái sinh lý bệnh, tức là có thể làm đứt những cái đầu xa của cái ống tuyến khi nó thành ống tuyến ra khỏi tuyến rồi, nhưng cái này ít, và chủ yếu là ta làm cắt vào cái thùy tuyến và làm đứt những cái nhánh nhỏ của tuyến, và trong quá trình đó sẽ tiết ra dịch nước bọt. Alors là, c'est le type de situation que l'on voit. Vous voyez, le patient, il vient vous voir. Là, on est 10 jours après la chirurgie et il vous dit qu'il a 15 jours après la chirurgie et il vous dit qu'il a commencé à gonfler il y a une semaine. C'est pas un hématome, c'est trop tardif. Alors, il n'y a pas d'écoulement, ça coule pas parce que il a été opéré il y a suffisamment longtemps et la peau est déjà refermée. Et dans cette situation, il y a une fistule, on va pouvoir l'inciser et le drainer. Dans un premier temps. D'accord. Đây là một người đàn ông mà sau mổ 2 tuần. Và cái này thì không phải là hematome được, và cái chọc hút hết nó lại tái diễn. Et la technique là va être d'utiliser de la toxine botulique pour demander à la glande que la glande arrête de sécréter. Mục đích của việc dùng toxin botulic là để làm cho dừng tiết cái nước bọt của cái tuyến nước bọt đó. Alors la toxine botulique, on prend de la toxine botulique de type A. Loại toxin type A. Il y a 3 types de toxine botulique. Có 3 loại. Une toxine américaine qui est le Botox, une toxine anglaise qui est le Dysport. Của Mỹ thì là Botox, còn của Anh thì là Dysport. Et une toxine allemande. Của Đức nữa. Allemande qui s'appelle Xeomin. Của là Xeomin. Voilà. Donc on prend une des trois, les dilutions sont pas les mêmes, ça dépend de vos habitudes. On pourra parler après des dilutions si vous voulez. Cũng tương tự như nhau. L'injection, elle va se faire directement dans le lit opératoire. On va piquer à travers la peau pour se mettre dans la région de la parotide avec des toutes petites aiguilles 30 gauge. Có thể tiêm ngay trên cái bàn mổ đó và với cả 30 giọt 30 gì nhỉ? Kim 30. Với kim nhỏ và kim size 30. Avec l'aiguille 30 gauge, il n'y a pas de risque de piquer le nerf facial. C'est trop fin, toute petite aiguille, pas de risque sur le nerf facial. Kim nhỏ như vậy thì không có nguy cơ gây tổn thương thần kinh. Et on va mettre 5 à 8 points tout au long de la parotide, 5 à 8 points pour un total d'à peu près 100 unités Dysport, à peu près. Tiêm độ khoảng 5 đến 8 mũi và hết độ khoảng 100 đơn vị Dysport. Alors, la seule précaution à prendre quand vous injectez dans la région opérée, c'est de ne pas aller injecter trop devant. Si vous injectez trop en avant, on va risquer de mettre le produit dans les muscles zygomatiques et on va créer une petite paralysie. Donc, on reste en arrière dans la zone opérée. Chúng ta chỉ tiêm ở phía đằng sau trong cái trường mổ của vùng tuyến bọt mang tai, tránh tiêm ở phía đằng trước vì khi mà tiêm ở phía đằng trước có thể làm liệt các cái cơ ở vùng gò má. Et en particulier, l'injection, comme on a déjà opéré la patiente, va se faire, je dirais, sous le lobule de l'oreille, dans ce secteur-là, ici, là. Un peu derrière, ici, dans ce que j'entoure, ici. Chỉ nên tiêm cái vùng mà trước dưới của cái dái tai. Et avec une injection de ce type-là, en 2 jours, 3 jours maximum, plus rien. Plus d'écoulement. Chỉ cần tiêm hiệu quả nó sau 2-3 ngày kể từ ngày tiêm là tất cả các triệu chứng sẽ biến hết. Avant d'injecter, quand le patient arrive, il y a 2 types de fistules. Soit la fistule elle coule, on appuie, on le vide, on injecte. Soit il est gonflé parce qu'il n'a pas encore coulé. Alors on vide d'abord, on vide la salive et on injecte directement. Il ne faut pas injecter dans la salive. Il faut d'abord le vider. Trước khi tiêm ta phải hút hết cái dịch nước bọt ở trong cái ra để cho nó chống không và nó không còn dịch nước bọt nữa, ta mới tiêm cái thuốc toxin botulic. La toxine botulique ensuite va pouvoir agir, va bloquer la sécrétion, ça va cicatriser. Et la toxine agit pendant en général 12-18 mois. Et au bout de 18 mois, tout est cicatrisé, il est guéri. Tức là cái đó thì nó có hiệu quả, cái tiêm chất đó cỡ khoảng 12 đến 18 tháng. Và nhưng mà cái việc mà giảm tiết dịch kia chỉ cần trong vòng khoảng 1 tháng là khỏi. Alors l'autre indication de la toxine botulique, c'est pour la complication tardive, ce qui est rare quand on utilise un SMAS, c'est très rare, mais si vous ne faites pas de SMAS, ça peut arriver. C'est le syndrome de Frey. Cái chỉ định thứ hai đối với cả cái tiêm toxin botulic là cái hội chứng Frey. Nếu ta có cái đặt cái giữ lại SMAS ta làm thì cũng không có vấn đề gì cả.
Syndrome de Frey, qui est un syndrome qui a été décrit en début du XXe siècle par cette neurologue polonaise. Cái này được mô tả bởi cái người tên là Frey kia và người Ba Lan và mô tả vào năm 1923. Alors le syndrome de Frey, c'est une complication type hypersudation gustative. Lorsque le patient va manger, il va avoir cette rougeur et surtout cette sueur qui va apparaître dans la zone opérée. C'est la repousse du nerf auriculotemporal, qui est le nerf qui vient de la profondeur de la glande, qui va provoquer ça. Et le SMAS va permettre de le bloquer. S'il n'y a pas de SMAS, ça va aller dans la peau et ça va provoquer à l'alimentation un peu de sueur. Hội chứng Frey là khi đã trong bữa ăn thì sẽ tiết mồ hôi ở vùng góc hàm, cái chỗ vị trí của tuyến nước bọt. Lý do tại sao? Bởi vì là khi mà cắt cái tuyến nước bọt đi thì những cái dây thần kinh thực vật chi phối cho tiết nước bọt nó sẽ đâm ra da và gây ra tiết mồ hôi mỗi khi ta ăn. Khi mà có cái SMAS giữ lại SMAS thì SMAS sẽ cản cái đầu phát triển của cái đầu thần kinh đó và nó sẽ không tiếp xúc với cả da và không gây tiết mồ hôi nữa. Dans les séries avec SMAS, 5%. Dans les séries sans SMAS, 50%. Đối với cả bệnh nhân mà giữ lại SMAS thì chỉ có 5% là gây bị hội chứng Frey, còn đối với bệnh nhân mà không có giữ lại SMAS thì 50% bệnh nhân là có hội chứng Frey. Alors le syndrome de Frey, il apparaît environ 10 mois, c'est assez tardif, 10 mois après la chirurgie. Hội chứng Frey thường xuất hiện là 10 tháng sau khi phẫu thuật. Et pour le mettre en évidence, le patient va vous expliquer son problème. On va faire un test de Minor. Test de Minor, on met un peu d'amidon sur le visage du patient. En premier, on a mis de la bétadine ou de l'iode, puis de l'amidon par-dessus. Et ensuite, on va le stimuler en le faisant manger un morceau de citron ou un morceau de chocolat. Puis va apparaître alors les petites zones de la zone de sudation. Để phát hiện cái hội chứng Frey này thì ta có thể trước tiên là ta quét một ít cái cồn hay gì đó có iốt, sau đó để nó khô và ta phủ trên đó một lớp bột, tinh bột. Thế và sau đó cho bệnh nhân ăn sô cô la thì nó kích thích mình ăn thì nó sẽ tiết cái mồ hôi ra chỗ đó và khi mồ hôi sẽ làm ướt cái đó thì cái bétadine sẽ thấm ngược ra và làm cho cái bột kia chuyển màu. Donc une fois qu'on a identifié chez ce monsieur les différentes zones, on va prendre un petit stylo, on va quadriller la zone en faisant des petits carrés de environ 1 cm². Và dựa vào cái vị trí mà nó chuyển màu kia ta sẽ biết là cái vùng mà bị cái thần kinh nó kích thích cái tiết mồ hôi đó thì ta chỗ đó thì đánh giá vào mỗi một cái ô nhỏ cái là khoảng 1 cm² để ta tiêm cái Dysport hoặc là toxin botulique. Et chaque point, ça va être la toxine botulique, une piqûre par point, très superficielle, sous-dermique immédiat, dans le derme, dans la peau. Et vous mettez dans chaque point, si on parle de Dysport, allez, environ 3 unités Dysport, 3 à 4 unités Dysport par point. Tức là trên kia thì mỗi một cái điểm cách nhất là tiêm rất nông, tiêm ngay trong da, tiêm vào da và tiêm trong da và mỗi một lấy tiêm chỉ khoảng 3 đến 4 đơn vị cho một cái cm² kia. C'est extrêmement efficace. En 3 jours, c'est fini. Il n'y a plus du tout d'écoulement, plus du tout de sueur en 3 jours. 100%. On est quasiment à 100% d'efficacité. Cái này thì 100% là có hiệu quả và chỉ cần sau độ khoảng 3 ngày, từ đây kia 2 đến 4 ngày sau 3 ngày là có hiệu quả và không còn cái tiết mồ hôi nữa. Et l'efficacité est prolongée, c'est environ, allez, au minimum 12, 1 à 2 ans d'efficacité. Ce qui est beaucoup plus long que la toxine botulique quand on l'utilise en esthétique dans les rides, où ça marche que 4 mois. Là, ça dure presque 2 ans. 1 an et demi, 2 ans. Tức là cái hiệu quả của cái việc tiêm một lần tiêm là có hiệu quả khoảng 2 năm, ít nhất cũng được 1 năm, nhưng mà hiệu quả thường khoảng 2 năm. On fait une seule injection et parfois, dans 20%, on refait une deuxième injection au bout de 15 jours pour la retouche. Đối với tiêm này thường là sau một lần tiêm là 80% bệnh nhân là có hiệu quả. Rất ít số trường hợp là phải tiêm lại lần 2 và cái tiêm lại lần 2 có thể sau 2 tuần. Donc, en un mot, les résultats de la toxine, très efficaces sur la transpiration. Par contre, pas d'efficacité sur la rougeur. Cái này thì nó làm giảm tiết mồ hôi nhưng mà vẫn làm đỏ cái vùng mà bị kích thích đó. Donc, en conclusion, c'est très efficace. Pas d'effet secondaire. Par contre, ça reste une indication hors AMM. C'est quoi? Hors AMM. On n'a pas l'autorisation de mise sur le marché pour cette utilisation, mais nous l'utilisons tout de même. Tức là cái này nó rất là hiệu quả và đối với cái hoạt động chống tiết và không hề có biến chứng gì cả. Cái chỉ định của nó thì nằm ngoài cái AM, nằm ngoài khuyến cáo chính thức. Et je termine en vous remerciant encore pour votre accueil. Merci beaucoup. Xin cảm ơn sự tiếp đón của các bạn. Thank you, Professor Jerome Paris, for an interesting presentation.